Bây giờ thì mình sẽ tiến hành bóc hộp cái con bàn phím cơ mình đặt trên Shopee này về. Con bàn phím này thì mình đặt là hàng qua sử dụng. Nó là phiên bản nội địa của của hãng Fullhand. Mình cũng không biết, mặc dù mình đã tra cái tên của nó trên Google nhưng mà thực sự không có một tí thông tin nào về nó luôn, nên là cũng không thể tham khảo được cái gì cả. Nên là cái đấy mình đặt thôi, bởi vì khá nhiều bạn mua và đánh giá là nó ổn, nó rất là tốt. Đó. Đây, khá dài nên là quay nó hơi bị. Rồi, cái này dễ nhìn hơn đấy. Dây của nó phần USB là được mạ, gọi là mạ vàng đi, mạ đồng mạ vàng như thế. Dây rất là mềm, mình thích kiểu dây mềm này. Con này nó không có led RGB mà là nó là led màu xanh. Ôi, khá tuyệt vời chứ. Mình là độ mới. Đây một chút. Đó, đây. Mình sẽ quay. Thực ra nó chỉ có một vài vết xước và cái phần ốc này có bị han này, bị gì ấy. Rồi kiểu vứt lâu ngày. Con bàn phím này khá là gọn luôn, nó quá gọn luôn. Mình có nhắn tin để hỏi một số bạn, các bạn ấy mua rồi ấy, để hỏi về cái kích thước con này. Thì kích thước của nó rơi vào khoảng 3 cm, sẽ đo lại. Đây, mình sẽ dùng một cái thước học sinh để đo này. Ồ, chính xác là 3 cm nhé các bạn, chỉ chưa đến 3 cm. Cái phần mỏng nhất của nó là tầm 2, mình sẽ nhìn kỹ nào một chút, tầm 2,7 2,8. Còn cái phần trên này, phần này chắc là 4 cm, cũng chưa đến 4 luôn. Ui, phần dưới nhất của nó mới có 3,5 3,6 thôi ạ. Thực sự là đó, nó chính là cái bàn phím mình cần thì mình thích cái loại mỏng mỏng này thôi, để dùng với laptop nó không bị cao quá, khó thao tác. Xem switch của nó switch gì. Ui, switch màu đen này, không phải blue switch. Bây giờ thì mình sẽ cắm điện. Tuyệt vời luôn ấy. Con này đặc biệt là có led viền nha các bạn, led viền chạy đẹp tuyệt vời luôn. Mình không thích cái đèn RGB đâu, cái đèn viền trong song switch này, bởi vì cái nhu cầu của mình là mình thường để một màu đấy, sáng cố định một màu đấy. Xem nào, lúc nào là chỉnh đèn đây. Đây là cái chế độ đèn của nó, mình sẽ thao tác qua một chút. Đây là sáng cố định này, nhấp nháy này. Đây là cái kiểu này, gõ phím nào nó sẽ chạy phím đấy. Chắc chỉ một vài hiệu ứng thôi, như thế là ổn rồi. Đây là trình độ sáng. Mình sẽ tắt đèn đi, tắt ống điện.
Đó, nét RGB, nét viền chạy RGB xung quanh. Con này đẹp đấy chứ, con này còn xịn sò ấy chứ. Bàn phím này nặng khoảng độ chưa đến 1 cân, 0,8 kg thôi. Nó bản là nội địa nhé, bản này là bản nội địa. Bản nội địa có full nen đây. Mã là gì mình cũng không biết, nó không ghi ở đây, toàn tiếng Trung Quốc thôi. Đây, đặc biệt chỗ này nó không in logo full nen, nó in logo cái kiểu như là phòng máy. Mình dịch ra cái chữ này nó gọi là phòng cà phê máy gì đấy, chứ không phải là của full nen. Giống như một con hàng này, giống như con hàng kiểu hàng order ấy, hãng ấy. Con này là quá tuyệt vời, mình thích con này, mỏng đẹp.